Khó thở, hụt hơi, nguyên nhân, triệu chứng và cách điều trị hậu Covid-19. Đã bao giờ bạn cảm thấy mình không thể hít thở đủ không khí? Nếu có, bạn đã gặp phải một tình trạng được y khoa gọi là hiện tượng khó thở. Đó có thể là dấu hiệu của các bệnh lý về tim hoặc phổi, cần phải được chẩn đoán và can thiệp sớm. Khó thở là gì? Khó thở, đôi khi được mô tả là đói không khí hoặc hụt hơi, là một vấn đề về hô hấp khá phổ biến. Trung bình cứ 4 người đến khám bệnh về hô hấp thì có một người mắc chứng khó thở. Triệu chứng này khiến người bệnh luôn trong tình trạng thiếu oxy, mệt mỏi, tức ngực, hô hấp khó khăn, hơi thở đứt quãng. Tình trạng hụt hơi, không thể hô hấp bình thường có thể xảy ra từ nhẹ đến nặng, từ tạm thời đến kéo dài. Việc chẩn đoán và điều trị cần phải xác định đúng nguyên nhân dẫn đến hiện tượng này. Các triệu chứng khó thở thường gặp. Một người lớn khỏe mạnh có nhịp hít vào và thở ra ở trạng thái bình thường là 20 lần trên phút, khoảng 30.000 lần trên ngày. Trong trường hợp vận động mạnh hoặc bị cảm lạnh, nhịp hít thở sẽ nhanh hoặc chậm hơn nhưng bạn sẽ không cảm thấy cảm giác hụt hơi. Hãy cảnh giác nếu bạn thấy mình liên tục xuất hiện những biểu hiện sau: cảm thấy ngột ngạt hoặc ngạt thở, thở gấp, tức ngực, thở nhanh, nông, tim đập nhanh, thở khò khè, ho. Nguyên nhân gây khó thở. Trong một số trường hợp, khó thở được coi là hiện tượng bình thường. Đó là lúc bạn tập thể dục quá sức, leo núi, leo cầu thang quá nhiều hoặc làm việc nặng trong thời gian dài mà không nghỉ ngơi. Tình trạng này sẽ tự hết sau khi bạn ngưng các hoạt động thể chất kể trên. Tuy nhiên, nếu tình trạng xảy ra với tần suất liên tục mà không phải do vận động gắng sức, rất có thể bạn đang bị một bệnh lý nào đó. Nếu triệu chứng xuất hiện một cách đột ngột, được gọi là khó thở cấp tính. Nguyên nhân thường là lo lắng, căng thẳng quá độ, viêm phổi, nghẹt thở hoặc hít phải dị vật cản trở đường hô hấp, dị ứng, thiếu máu, tiếp xúc với carbon monoxide nồng độ cao, hạ huyết áp, thuyên tắc phổi, vỡ phổi, thoát vị, gián đoạn, bệnh nan y giai đoạn cuối. Nếu một người gặp tình trạng khó hô hấp so với bình thường kéo dài hơn 1 tháng, tình trạng này sẽ được xếp vào loại mãn tính. Nguyên nhân có thể do bệnh hen suyễn, phổi tắc nghẽn mãn tính, vấn đề tim mạch, thừa cân, béo phì, xơ phổi mô kẽ, một bệnh gây sẹo ở mô phổi. Ngoài ra, một số bệnh lý về phổi và tim khác cũng có thể dẫn đến hiện tượng hụt hơi. Các căn bệnh này bao gồm viêm thanh khí phế quản cấp, chấn thương phổi, ung thư phổi, lao phổi, viêm màng phổi, phù phổi, xảy ra khi quá nhiều chất lỏng tích tụ trong phổi, tăng huyết áp động mạch phổi, bệnh Sarkozy, các cụm tế bào viêm phát triển trong phổi, bệnh cơ tim, viêm cơ tim, giãn cơ tim, vân vân, rối loạn nhịp tim, bệnh lý suy tim, bệnh mạch vành, viêm màng ngoài tim, tình trạng các mô bao quanh tim bị viêm. Covid-19, hụt hơi, khó thở hậu Covid, đối tượng dễ mắc chứng khó thở. Bên cạnh những người đang mắc các bệnh lý về tim và phổi, các đối tượng sau đây dễ có nguy cơ mắc bệnh. 1. Phụ nữ mang thai. Khó thở nhẹ là triệu chứng rất thường gặp khi mang thai. Có nhiều nguyên nhân dẫn đến hiện tượng này. Thai phụ thở nhanh hơn do sự gia tăng của hormone progesterone, loại hormone chỉ tiết ra trong thai kỳ. Tim phải làm việc nhiều hơn khiến mẹ cảm thấy khó thở mệt mỏi, thể tích phổi giảm đi vào cuối thai kỳ. 2. Người mắc bệnh lý mãn tính. Chứng khó thở có thể ghé thăm khi bệnh nhân đang trải qua giai đoạn phát triển của một số bệnh lý, chẳng hạn như ung thư, đái tháo đường, bệnh về gan, thận. 3. Trẻ sơ sinh. Các bệnh lý đường hô hấp trên gây ra trạng thái khó thở cấp tính là một cấp cứu nhi khoa tương đối phổ biến. Ngoài ra, dị tật đường thở, hít phải dị vật và viêm nắp thanh quản cũng là các nguyên nhân phổ biến gây khó thở ở trẻ sơ sinh. Ghi chú, nhịp thở của trẻ sơ sinh thường nhanh hơn người trưởng thành. Thông thường, trẻ sơ sinh hít thở từ 30 đến 60 lần trên phút và chậm lại 20 lần trên phút khi ngủ. Trẻ 6 tháng tuổi thì nhịp thở bình thường sẽ giảm xuống còn 25 đến 40 lần trên phút. Phương pháp chẩn đoán. Các bác sĩ có thể chẩn đoán dựa trên việc khám sức khỏe toàn diện cho người bệnh, cùng với mô tả đầy đủ về các triệu chứng mà họ gặp phải. Bạn cần cho bác sĩ biết về tần suất xuất hiện chứng khó thở, mỗi lần kéo dài bao lâu và mức độ. Bên cạnh việc thăm khám, bác sĩ sẽ chỉ định bạn thực hiện một số kiểm tra cận lâm sàng sau nhằm tìm ra nguyên nhân gây bệnh, chụp X-quang ngực và chụp cắt lớp, CT scanner, để chẩn đoán cụ thể hơn về tình trạng bệnh, đồng thời đánh giá sức khỏe, tim, phổi và các hệ thống liên quan, điện tâm đồ, ECG, nhằm xác định bất kỳ dấu hiệu nào của cơn đau tim hoặc các vấn đề về tim khác. Xét nghiệm đo xoắn ốc, để đo luồng không khí và dung tích phổi của bệnh nhân, từ đó xác định các vấn đề về hô hấp. Xét nghiệm máu, giúp xem xét mức độ oxy trong máu cũng như khả năng vận chuyển oxy của máu. Khi nào cần gặp bác sĩ? Đôi khi, khó thở có thể là dấu hiệu cảnh báo bệnh lý nguy hiểm. Vì thế, bạn cần đi khám ngay khi gặp phải bất kỳ triệu chứng nào sau đây. Tình trạng xảy ra trong thời gian dài không rõ nguyên nhân, khó thở khởi phát đột ngột nhưng rất nghiêm trọng, mất khả năng hoạt động do khó hô hấp, đau tức ngực, buồn nôn, khó hoặc không thở được khi nằm, sưng bàn chân và mắt cá chân, sốt, ớn lạnh và ho, thở khò khè, biến chứng,
Khó thở là kết quả của tình trạng thiếu oxy hoặc giảm oxy trong máu, tức là mức oxy trong máu thấp. Vì thế, nếu bạn chủ quan với tình trạng này mà không có biện pháp điều trị nào, não sẽ không được cung cấp đủ oxy để hoạt động trong thời gian dài, dẫn đến hiện tượng suy giảm nhận thức tạm thời hoặc vĩnh viễn. Cùng với đó là một loạt biến chứng nguy hiểm khác như tổn thương não, hoại tử não, đột quỵ, vân vân. Phương pháp điều trị. Để điều trị dứt điểm, bạn cần điều chỉnh lối sống trước khi tiến hành các biện pháp can thiệp y khoa. Cụ thể: 1. Có chế độ ăn uống và tập luyện hợp lý. Nếu thừa cân, béo phì và lười vận động là nguyên nhân khiến bạn khó thở, hãy hướng đến thực đơn ăn uống lành mạnh hơn và tập thể dục thường xuyên nhằm đưa cân nặng trở về giới hạn bình thường. Trong trường hợp bạn đang bị một bệnh lý mãn tính, cần tham khảo ý kiến bác sĩ để được tư vấn về chế độ dinh dưỡng, vận động phù hợp. 2. Phục hồi chức năng phổi. Nếu bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính và các vấn đề về phổi khác, bạn cần được chăm sóc bởi các bác sĩ chuyên khoa phổi. Có thể bạn phải thở oxy để cải thiện hoặc tiến hành liệu trình phục hồi chức năng phổi. Đây là chương trình tập thể dục cho phổi. Qua đó chuyên gia sẽ hướng dẫn bạn về kỹ thuật thở nhằm giúp phổi hoạt động hiệu quả hơn. 3. Phục hồi chức năng tim. Nếu nguyên nhân dẫn tới khó thở liên quan đến tim mạch, nghĩa là tim của bạn quá yếu, không thể bơm đủ lượng máu mang oxy cung cấp cho các bộ phận trong cơ thể. Khi đó, phục hồi chức năng tim có thể giúp bạn kiểm soát chứng suy tim và các bệnh lý tim mạch khác. Trong những trường hợp suy tim nghiêm trọng, bác sĩ sẽ chỉ định bạn sử dụng máy bơm nhân tạo để đảm nhận nhiệm vụ bơm máu của tim bị suy yếu. Phòng tránh khó thở bằng cách nào? Để ngăn ngừa tình trạng khó thở, bạn cần điều chỉnh lối sống và tập luyện các thói quen có lợi như không hút thuốc lá. Nếu bạn không hút thuốc, đừng bao giờ đụng đến nó. Nếu đã hút thuốc nhiều năm, hãy lập tức cai thuốc lá ngay. Không bao giờ là quá muộn, sức khỏe phổi và tim của bạn sẽ bắt đầu cải thiện trong vòng vài giờ sau khi bạn hút điếu thuốc cuối cùng. Ô nhiễm môi trường và các hóa chất độc hại trong không khí cũng có thể dẫn đến các vấn đề về hô hấp. Vì vậy bạn nên tập thói quen đeo khẩu trang mỗi khi ra đường. Ngoài ra, nếu bạn làm việc trong môi trường có chất lượng không khí kém, hãy sử dụng khẩu trang để lọc các chất gây kích ứng phổi và đảm bảo nơi làm việc của bạn luôn sạch sẽ, thông thoáng. Duy trì cân nặng hợp lý sẽ giúp bạn tránh được một số vấn đề sức khỏe ở đường hô hấp. Khó thở, hụt hơi có thể là dấu hiệu của rất nhiều bệnh lý liên quan đến hệ hô hấp và tim mạch. Vì vậy nếu bạn đang gặp phải tình trạng khó thở bất thường và kéo dài thì cần đến ngay bệnh viện để thăm khám. Có một chế độ sinh hoạt khoa học, ăn uống hợp lý sẽ giúp giảm thiểu hiện tượng này và nguy cơ mắc các bệnh nguy hiểm khác. Nếu thấy video mà Đông y gia truyền Tấn Khang chia sẻ trên có ích, các bạn hãy chia sẻ trên Facebook và các trang mạng xã hội khác cho người thân và bạn bè mình cùng biết nhé. Cũng đừng quên nhấn like, share, bấm vào hình cái chuông và đăng ký kênh để ủng hộ người làm video. Chuyên gia Đông y gia truyền Tấn Khang chúc bạn sức khỏe và thành công.